Hứa Khải phản hồi về đám cưới với Đàm Tùng Vận. Có những phản hồi không cần phải xuất hiện ngay khi câu hỏi vừa được đặt ra. Có những lời nói, nếu vội vàng, sẽ trở thành ồn ào, nhưng nếu được giữ lại, sẽ hóa thành sự điềm tĩnh. Và khi cái tên Hứa Khải được nhắc đến cùng hai chữ, đám cưới, bên cạnh Đàm Tùng Vận, anh đã chọn cách thứ hai, không né tránh, không phủ nhận vội vàng, cũng không xác nhận theo cách khiến dư luận bùng lên thêm lần nữa. Phản hồi của anh đến sau những ngày dài của im lặng, không phải im lặng để trốn chạy, mà là im lặng để suy nghĩ xem mình nên nói điều gì và nên nói như thế nào. Hứa Khải hiểu rất rõ, trong thế giới mà mỗi câu chữ đều có thể bị cắt nghĩa theo hàng trăm cách khác nhau, việc nói ra điều gì đó không chỉ là trách nhiệm với bản thân mà còn là trách nhiệm với người đứng cạnh mình. Khi được hỏi về đám cưới với Đàm Tùng Vận, anh không vội vàng đưa ra câu trả lời theo khuôn mẫu. Anh biết, nếu chỉ nói không phải, sẽ khiến những cảm xúc đẹp bị phủ nhận. Nếu nói có thể, sẽ khiến sự suy đoán kéo dài không hồi kết. Và thế là anh chọn một con đường khó hơn, nói về cảm xúc, thay vì sự kiện. Trong phản hồi hiếm hoi ấy, Hứa Khải không nhắc đến ngày tháng, không nhắc đến kế hoạch, cũng không dùng những từ ngữ khẳng định hay phủ định dứt khoát. Anh chỉ nói có những khoảnh khắc rất đẹp, và tôi nghĩ điều quan trọng nhất là chúng được trân trọng, không bị làm ồn. Chỉ một câu ngắn, nhưng đủ để khiến dư luận chậm lại. Bởi đó không phải là câu trả lời cho trí tò mò, mà là câu trả lời cho cách anh nhìn nhận mọi việc. Anh không phủ nhận tình cảm, cũng không biến nó thành một thông báo. Anh chỉ xác nhận một điều duy nhất, cái đẹp cần được bảo vệ bằng sự yên tĩnh. Ít ai biết rằng, trước khi đưa ra phản hồi ấy, Hứa Khải đã suy nghĩ rất lâu, không phải vì sợ hãi dư luận, mà vì anh hiểu rõ tính mong manh của những điều riêng tư khi đặt trước ánh nhìn của đám đông. Trong lòng anh, đám cưới không phải là một tin tức mà là một khả năng của tương lai, thứ chỉ nên được nhắc đến khi đủ chín muồi, đủ bình yên, đủ vững vàng để không bị lay động bởi những lời bàn tán. Anh từng chứng kiến quá nhiều câu chuyện bắt đầu bằng sự ồn ào, rồi kết thúc trong mệt mỏi. Và anh không muốn điều đó lặp lại, không phải vì thiếu dũng khí, mà vì anh đã học được giá trị của việc giữ lại những điều quan trọng cho đúng thời điểm. Trong toàn bộ phản hồi, điều khiến nhiều người chú ý nhất không phải là anh nói gì, mà là anh không nói thay cô. Hứa Khải không gán cho Đàm Tùng Vận bất kỳ vai trò nào trong câu chuyện. Anh không đại diện, không giải thích, không dùng danh nghĩa chúng tôi để xoa dịu dư luận. Sự im lặng ấy, đối với những người tinh tế, lại là một dạng bảo vệ. Anh hiểu rằng, nếu có điều gì cần được nói, thì đó phải là lựa chọn của chính cô. Còn phần của anh chỉ có thể đảm bảo một điều, sự tôn trọng tuyệt đối. Phản hồi của Hứa Khải không khiến fan bùng nổ theo kiểu hò reo. Trái lại, nó tạo ra một làn sóng rất khác, làn sóng của sự thấu hiểu. Không cần biết thật hay không, cách anh trả lời đã nói lên rất nhiều, không phủ nhận cảm xúc của ai, cũng không biến nó thành trò giải trí. Nhiều fan nhận ra rằng, điều họ trân trọng không phải là câu trả lời, có hay không, mà là thái độ của người trong cuộc, một thái độ đủ điềm tĩnh để không làm tổn thương những cảm xúc đã từng tồn tại. Với truyền thông, phản hồi của Hứa Khải là một bài toán khó. Không có từ khóa gây sốc, không có chi tiết để suy đoán, không có mốc thời gian để khai thác, và chính điều đó khiến nhiều bài viết buộc phải thay đổi giọng điệu. Thay vì đẩy câu chuyện đi xa hơn, họ bắt đầu phân tích cách anh lựa chọn im lặng, cách anh đặt ranh giới, cách anh nói mà như không nói. Trong một thế giới quen với sự ồn ào, một phản hồi điềm tĩnh trở thành điều khác thường. Dĩ nhiên, vẫn có những tiếng nói hoài nghi, có người cho rằng phản hồi ấy mơ hồ, có người cho rằng đó là cách né tránh, nhưng khác với trước đây, những ý kiến ấy không tạo ra làn sóng lớn. Bởi khi một người đã nói đủ nhẹ nhàng và đủ rõ ràng về ranh giới của mình, thì mọi suy đoán bên ngoài đều tự nhiên mất đi trọng lượng. Sau phản hồi ấy, câu hỏi về đám cưới dần lùi lại, không biến mất hoàn toàn, nhưng không còn ở trung tâm của sự chú ý. Thay vào đó, người ta bắt đầu nói về cách một người trưởng thành đối diện với cảm xúc công chúng, cách bảo vệ sự riêng tư mà không phủ nhận tình cảm, và cách để yêu thương mà không cần phô bày. Và có lẽ, đó mới là điều Hứa Khải muốn giữ lại. Phản hồi của Hứa Khải không phải là dấu chấm hết cho mọi tò mò, nhưng nó là một dấu chấm lặng, đủ để câu chuyện không tiếp tục bị kéo dài theo cách ồn ào. Anh không xác nhận một đám cưới, anh cũng không phủ nhận một khả năng, anh chỉ xác nhận một điều duy nhất, những khoảnh khắc đẹp xứng đáng được đối xử nhẹ nhàng. Và đôi khi, đó là phản hồi chân thành nhất mà một người có thể đưa ra, không phải để thỏa mãn thế giới, mà để giữ cho những người ở lại được bình yên. Đàm Tùng Vận đọc phản hồi của Hứa Khải trong một khoảnh khắc rất đời thường, không phải khi đang đối diện truyền thông, cũng không phải trong một không gian đặc biệt, chỉ là lúc cô ngồi một mình, điện thoại đặt trên bàn, ánh đèn dịu hắt xuống trang giấy còn dang dở. Cô đọc rất chậm, không phải vì khó hiểu, mà vì cô không muốn bỏ sót cảm giác nào. Khi đọc đến câu anh nói về những khoảnh khắc đẹp cần được trân trọng trong sự yên tĩnh, cô dừng lại, không phải để suy nghĩ xem anh có nói đúng hay không, mà để nhận ra rằng anh đã chọn đúng cách. Trong lòng cô không có cảm giác nhẹ nhõm kiểu được bảo vệ, cũng không có sự xúc động kịch tính. Thứ xuất hiện là một cảm giác rất hiếm, được tôn trọng trọn vẹn, không bị kéo vào trung tâm của câu chuyện,
không bị đặt lên vai một vai trò phải đại diện, cũng không bị biến thành lời giải thích cho bất kỳ ai. Cô nhận ra anh đã không nói chúng tôi, và chính điều đó khiến cô an tâm hơn bất cứ lời khẳng định nào. Đàm Tùng vẫn hiểu rõ thế giới bên ngoài đang chờ đợi điều gì, một câu trả lời rõ ràng, một mốc thời gian cụ thể, một thông báo đủ để khép lại mọi đồn đoán. Nhưng khi đọc phản hồi ấy, cô chợt thấy những điều đó không còn quan trọng nữa. Quan trọng là anh đã không để câu chuyện vượt qua ranh giới mà cô chưa từng cho phép. Có một khoảnh khắc rất ngắn, cô khẽ mỉm cười, không phải nụ cười dành cho ai khác mà dành cho chính mình, cho sự bình thản hiếm hoi mà cô đang có được. Cô nghĩ đến những năm tháng đã đi qua, khi mọi điều riêng tư đều dễ dàng trở thành tiêu đề, khi mỗi im lặng đều bị hiểu sai, và rồi cô nhận ra, không phải im lặng nào cũng là trốn tránh. Có những im lặng là sự lựa chọn có ý thức. Cô không nhắn tin cho anh ngay, không cần thiết, bởi trong phản hồi ấy, cô đã đọc thấy đủ những điều anh muốn nói với cô, dù anh không nói trực tiếp. Đàm Tùng vẫn đặt điện thoại xuống, quay lại với công việc đang làm giờ. Nhịp sống không bị xáo trộn, trái tim cũng không bị kéo theo những ồn ào ngoài kia. Cô biết, nếu có một ngày nào đó cần phải nói điều gì, cô sẽ tự mình nói, và nếu không, thì cũng không sao cả. Trong khoảnh khắc ấy, cô hiểu rất rõ một điều, người đứng cạnh mình đã chọn cách bảo vệ mà không cần chiếm quyền lên tiếng. Và với cô, như thế đã là đủ, không phải vì câu trả lời kia giải quyết được mọi tò mò, mà vì nó giữ lại cho cô quyền được yên, một quyền không dễ có trong thế giới này. Cô khép lại bài viết, khép lại màn hình, và để cho buổi tối trôi qua rất nhẹ. Ngoài kia, thế giới vẫn tiếp tục đặt câu hỏi, nhưng trong lòng cô, câu trả lời đã nằm yên ở đúng chỗ của nó. Nhiều năm sau, Đàm Tùng vẫn nhớ lại khoảnh khắc ấy trong một buổi chiều rất bình thường. Không có lý do đặc biệt, cũng không có sự kiện gợi nhắc rõ ràng. Chỉ là một ngày nắng nhẹ, khi cô vô tình lướt qua một bài viết cũ được lưu lại từ rất lâu, nằm yên ở cuối danh sách ghi chú. Bài viết không còn mới, những câu chữ từng khiến người ta tranh luận sôi nổi giờ chỉ còn là những dòng chữ tĩnh lặng, nằm gọn trong khung hình. Cô đọc lại, và nhận ra cảm xúc của mình lúc này đã khác rất nhiều so với khi lần đầu đọc phản hồi ấy. Ngày đó, cô đọc bằng sự dè chừng xem mình có bị cuốn vào một câu chuyện mà bản thân chưa sẵn sàng hay không. Còn bây giờ, cô đọc bằng sự thấu hiểu, không cần phải tự hỏi anh đã nghĩ gì, cũng không cần phải đặt mình vào trung tâm của những suy đoán năm xưa. Cô chợt nhận ra, điều khiến khoảnh khắc ấy trở nên đáng nhớ không phải là nội dung của phản hồi, mà là cảm giác được để yên. Trong rất nhiều năm làm nghề, hiếm khi cô được để yên trọn vẹn như thế, không bị yêu cầu giải thích, không bị gắn nhãn, không bị thúc ép phải trả lời thay cho bất kỳ ai. Và chính vì hiếm, nên nó trở thành ký ức. Cô mỉm cười rất nhẹ, không phải vì hoài niệm, mà vì biết ơn. Biết ơn thời gian đã cho cô đủ khoảng cách để nhìn lại mà không còn vướng bận. Biết ơn chính mình của ngày ấy, đã không vội vàng, đã không để cảm xúc bị cuốn theo đám đông. Cô không còn nhớ rõ phản ứng của truyền thông, cũng không nhớ hết những lời bàn tán. Những điều đó đã mờ đi rất tự nhiên, như những âm thanh nền không cần thiết. Thứ còn lại rất rõ ràng, là một buổi tối yên tĩnh, một bài viết được đọc chậm và cảm giác an tâm hiếm hoi khi biết rằng có người đã chọn đứng lùi lại một bước để cô được đứng đúng vị trí của mình. Nhiều năm sau, cô hiểu rằng, không phải khoảnh khắc nào cũng cần được gọi tên, có những điều chỉ cần được trải qua, rồi để thời gian cất giữ giúp. Cô khép lại bài viết, không lưu thêm, cũng không xóa đi, mọi thứ ở đúng chỗ của nó, và khi đứng dậy, cô mang theo một sự nhẹ nhõm rất thật, không phải vì câu chuyện đã kết thúc mà vì nó đã được sống đủ lâu để trở thành bình yên. Có lẽ, nếu phải chọn một từ để gọi tên khoảnh khắc ấy sau nhiều năm, cô sẽ không gọi đó là ồn ào, cũng không gọi là biến cố. Cô sẽ gọi nó là một lần được tôn trọng, và thế là đủ.